Bạn đã từng làm bánh bò lá dứa, tuy là thành công nhưng mà kết quả là một chiếc bánh cũng có một cái độ đặc ở bên trên, ít lỗ, ít rễ tre. Phần chóp thì chai cứng, còn mùi lá dứa thì gần như là nó không còn nữa, nó bay sạch luôn. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ một công thức hoàn toàn khác, mình không có dùng bột nở hay muối nở. Không những có rễ tre mà nó còn có những cái lỗ tàn ong nhỏ nhỏ. Kết cấu cực kỳ xốp mềm, dai nhẹ. Và điều quan trọng là mình sẽ giữ trọn cái hương vị tự nhiên của lá dứa. Nước cốt dừa cũng thơm béo mà không bị gắt dầu. Bạn đã từng thất bại với bánh bò nướng hoặc là đã thành công rồi nhưng mà muốn nâng cấp chiếc bánh của mình thì bạn đừng bỏ qua cái video này nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn trước tiên là về cái phần nước lá dứa cô đặc. Lá dứa cô đặc thì mình phải qua một cái bước chuẩn bị trước, ít nhất là 1 ngày đến 2 ngày là tốt nhất. 50g lá dứa xay với tỷ lệ nước là 1:7, tức là 350g nước. Phương dùng cái máy xay sữa hạt nhưng mà chọn chức năng xay trái cây nha, mình không có mở nhiệt. Lọc qua túi vải, cất vào trong tủ lạnh ít nhất là 24 tiếng, tốt nhất là 48 tiếng. Đừng bao giờ mình xay lá dứa với nước cốt dừa nha, tại hai cái chất này nó gặp nhau sẽ tạo ra cái mùi lạ như là cái mùi xà phòng hay là cái mùi nước rửa chén các bạn, và mùi lá dứa thì hoàn toàn bay mất tiêu luôn. Bây giờ mình chuẩn bị làm bánh thì sẽ có một cái bước chuẩn bị men cái. Men cái hôm nay là mình dùng men khô. Phương dùng 20g nước lọc, cho vào đây là 9g men tươi nếu các bạn dùng men nở khô, cái loại men mà để làm bánh mì các bạn. Mình dùng 3g. Ở bên Phương thì có một loại men cho tất cả loại bánh, còn ở Việt Nam thì các bạn dùng men ngọt nha. Men tươi ở bên Phương kiếm được rất là dễ dàng trong ngăn mát tủ lạnh gần cái khu mà bán bơ. Mình chỉ cần trộn đều. Tiếp theo mình cho vào đây là 20g bột mì. Nếu các bạn sử dụng được bột mì có protein thấp càng tốt, như là bột cake flour hoặc là bột số 8 làm bánh bông lan á, hoặc là các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được. Nên dùng bột mì, không nên dùng bột gạo. Bánh bò nướng đường thốt nốt thì Phương cũng đã có cái cách dùng men khô như vậy. Nhưng mà các bạn muốn Phương làm cái bánh bò nướng lá dứa với cách dùng men khô. Trộn đều, đợi cho men nở gấp đôi trong vòng 15-20 phút. Trong lúc này thì mình chuẩn bị trứng. Phương có tổng cộng là 4 cái trứng gà và một cái lòng đỏ. Nơi bạn sinh sống thì có thể trọng lượng trứng nó to nhỏ khác nhau. Mình phải múc bỏ đi phần lòng trắng, miễn sao mình sẽ có một cái hỗn hợp trứng là 210g. Khác với cái cách mà Phương đã từng chia sẻ hoặc là những cái cách trên mạng các bạn đã thường thấy là mình chỉ trộn, nhưng mà hôm nay mình dùng máy đánh trứng mình đánh luôn các bạn, nó không ảnh hưởng gì hết. Lực ma sát của máy đánh trứng sẽ giúp cho trứng bớt tanh nữa, và trứng nó có độ mềm xốp thì men nó nở cũng rất là tốt. Mình chỉ cần đánh 1 phút nha. Bây giờ Phương cho bột năng bạn dùng hiệu nào cũng được. Hôm nay thì mình dùng cái hiệu này của Thái Lan, 170g. Mình chia bột năng ra làm 3 phần, cho vào từ từ. Trước tiên là mình dùng cái máy đánh trứng cầm tay khuấy, không có mở máy liền, và các bạn mở máy liền là nó bay bột tùm lum. Mình chỉ cần mở máy tốc độ thấp nhất trong vòng 30 giây là mình cho phần bột tiếp theo. Cách đây chừng 7-8 năm lần đầu tiên mình làm bánh bò nướng thì luôn có những cái khuyến cáo là không nên đánh trứng, sẽ làm nổi bọt và bánh phồng. Nhưng mà thật ra thì cái nguyên tắc nở của bánh bò nướng nó không có bị ảnh hưởng bởi trứng đánh phồng hay không. Với cách làm truyền thống là mình dùng bột nở hay muối nở thì cũng là tạo ra khí CO2, hình thành những cái bong bóng khí, những cái trụ khí, tạo rễ tre. Còn cái cách dùng men nở thì mình cũng tạo ra khí CO2, nhưng mà nó được nhả ra từ con men. Bây giờ cái men cái của mình đã nở gấp đôi. Sau 20 phút Phương cho vào trong trứng. Mình cũng mở máy đánh khoảng 30 giây cho hỗn hợp này đều với nhau. So với cái cách không đánh trứng mà các bạn chỉ khuấy bằng cái phới lòng á, thì cái bánh này nó sẽ có cái độ mềm mại hơn. Bánh không có bị có một cái đoạn mà giống như bánh đúc, bánh như là nó bí bột đó các bạn. Hỗn hợp đã đều bột, bây giờ Phương đậy kính và cho vào chỗ nào ấm ấm để mình ủ. Nhiệt ủ khoảng chừng 28-30 độ. Phương cho vào lò nướng mình chỉ mở đèn, hoặc là lò của Phương có chức năng ủ 30 độ C thì mình sẽ ủ khoảng 1 tiếng rưỡi. Bây giờ mình sang công đoạn nấu nước dừa, đường. Phương dùng cái hiệu Aroy, đây là cái hiệu mà mình thấy là ngon nhất, không có bị gắt dầu. Phương ở Đức mình không có thể nào có được nước cốt dừa tươi nha, mình phải dùng loại lon.
Cái nước dừa này ở bên nước ngoài thì thường bị đông lại như vậy, tại vì bên đây khí hậu lạnh. Nếu các bạn chỉ trích ra một lượng cần thiết, mình cần cho công thức là 180 gram, thì nó sẽ không có chính xác, tại vì cái phần lỏng nó nằm bên dưới và đặt nó ở bên trên. Bạn phải dùng nguyên một lon, mình nấu cho nó ấm và nó chảy ra, sau đó mình mới đông lấy ra đúng 180 gram thì mới chính xác nha. Món bánh bò này cực kỳ là nhạy nếu mà nó dư chất lỏng, nên các bạn cần lưu ý là theo cái phân lượng của Phương chia sẻ. Đường thì mình dùng ít nhất là 150 gram, nếu mà tốt hơn là 160 gram. Ít đường thì sẽ thiếu cái độ nhớt, bột khó kéo sợi và khó hình thành rễ tre. Phương có cho 1/4 muỗng cà phê muối nữa để dằn vị ngọt. Bây giờ là bột sau khi đã ủ được 1 tiếng rưỡi. Đây là dòng bột mà không có gluten như là bột mì, nên bạn sẽ thấy là nó không có nổi gấp đôi như là mình làm bánh mì đâu. Nhưng mà bột bạn cảm nhận được là nó rất là sệt, có bọt khí, có độ mịn. Nước cốt dừa này bạn đừng có nên làm ấm quá nha, mình chỉ cần đủ để tan đường thôi. Tại vì nấu quá sôi thì nước cốt dừa nó cũng bay hết cái hương vị thơm ngon và dễ bị gắt dầu. Hỗn hợp đường dừa phải nguội về nhiệt độ phòng hoặc là ấm ấm khoảng 30 độ thì mình đổ vào trong trứng. Mình ủ tiếp 1 tiếng đồng hồ. Đây là bột sau khi đã ủ được 1 tiếng. Bạn thấy có một cái lớp màng bọt nổi bên trên. Mình chỉ cần trộn đều. Phương có rút kinh nghiệm với những công thức cũ thì mình chỉ dùng 15 gram bơ. Tại vì trong nước cốt dừa đã có chút xíu cái chất dầu dừa rồi. Bạn dùng quá nhiều bơ thì dễ bị lềnh bánh, ăn không ngon. Bơ mình làm tan chảy trong lò vi sóng hoặc là trên hơi nước ấm cho nó chảy ra, phết cái khuôn đường kính 20 cm. Nước lá dứa sau khi xay cất tủ lạnh được 24 tiếng. Phương lấy cái phần cô đặt ở bên dưới 30 gram. Ở bên trên thì mình cất vào trong tủ lạnh và tiếp tục để cho nó lắng tiếp. Mình có thể làm những món bánh khác hoặc là mình nấu xôi lá dứa. Phương đã cố tình cho cái tinh chất lá dứa cô đặc này không có tiếp xúc quá sớm với bột cũng như là nước cốt dừa, để cho cái hương lá dứa giữ trọn cái mùi thơm. Nếu bạn cho lá dứa vào quá sớm cái công đoạn ủ bột thì sau mấy tiếng đồng hồ ủ bột là lá dứa không còn mùi thơm nữa. Phương cho lá dứa vào bột cũng như là cái phần bơ tan chảy còn lại sau khi mình đã quét khuôn. Các bạn thấy nè, tuy bột có mùi thơm rất thơm nhưng mà màu của nó vẫn rất là lạt, nên Phương sẽ cho thêm tí xíu tinh chất lá dứa cô đặc hoặc là các bạn cho màu thực phẩm màu xanh. Phương dùng khoảng 1/2 muỗng cà phê tinh chất lá dứa cô đặc. Hỗn hợp của mình như vậy là đã xong. Bây giờ Phương mới đi mở lò làm nóng. Mình để cái vỉ nướng ở tầng thấp nhất của lò. Lò của Phương có dung tích là 75 lít, 160 độ. Trong thời gian làm nóng lò thì mình có thể mở quạt, nhưng mà khi cho khuôn vào thì mình nên tắt quạt nha. Lò nóng 160 độ xong thì mình sẽ cho cái khuôn vô làm nóng khuôn khoảng 5 phút. Đây là cái lần lượt bột lần đầu tiên cũng như là lần duy nhất. Phương không có lọc tới lọc lui, bột rất là mịn luôn. Đổ thẳng bột vào trong khuôn khi mà khuôn đã được làm nóng được 5 phút. Mình nhớ quậy đều trước khi mình đổ vô khuôn nha. Mình cũng có thể đổ qua một cái rổ có lỗ, nhưng mà cái việc đổ qua rổ nó không có phải là cái yếu tố để tạo nên rễ tre. Rễ tre hình thành do cái nhiệt nó chuẩn và khí được tạo ra nó sẽ sắp xếp tạo thành một cái đường thẳng, những cái trụ khí đi thẳng từ dưới lên hình thành rễ tre. Những cái khí này được tạo ra là từ con men nó nhả ra các bạn. Hồi nãy là Phương quay nhanh, bây giờ Phương quay chậm lại. Đây là tình trạng sau 10 phút nướng trong lò. Còn đây là khi mình nướng được 25 phút. Với cách dùng men thì bánh nở rất là ổn định, nó không có quá nhanh. Phương giữ nguyên thời gian 40 phút 160 độ C. Sau đó mình úp cái khuôn lại, tắt lò, giữ yên thêm 10 phút. Thì mình lấy khuôn ra khỏi lò. Khi lấy khuôn ra khỏi lò, Phương vẫn để cho nó nguội hẳn hoàn toàn trong cái tình trạng lực úp luôn. Khi mà khuôn nguội rồi thì mình mới lấy bánh ra khỏi khuôn. Tức là ít nhất là khoảng 1 tiếng nha. Để cho bánh ổn định cứng cáp, rễ tre được thẳng thóm. Nếu bạn lấy bánh ra quá sớm thì rất là dễ gặp tình trạng là những cái rễ tre nó bị siêu vẹo. Từ đế bánh mình có thể nhận biết là rễ tre rất là nhiều. Bánh rất là mềm, khi này nó cũng còn hơi ấm, tại vì Phương cũng hơi nôn đó. Tại mình muốn quay video để kết thúc. Các bạn thấy bánh như thế nào? Bánh này thì
vừa có sự kết hợp giữa rễ tre và tàn ong. Nhưng bạn lưu ý nha, nếu mà bánh có những cái lỗ khí to quá, tàn ong quá to, có nghĩa là mình ủ hơi lố. Bánh rất là mềm và rất là thơm lá dứa, béo nước cốt dừa, không có cái vị chan chát nhẫn nhẫn của bột nở hay là muối nở. Đằng sau một miếng bánh bò nướng đẹp, rễ tre chuẩn thì cần kết hợp giữa độ nhớt của bột, nhiệt nướng, lực nở và thời điểm ủ bột. Có thể là ngay lần đầu tiên mình sẽ không thành công, nhưng mà với sự kiên trì và làm từng bước như là Phương hướng dẫn, hiểu được quy tắc nở của bánh thì Phương nghĩ bạn sẽ thành công. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần.